Bảo xin được chào mừng tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải mã tình yêu. Các cặp đôi thân mến, trong tuần qua các bạn đã yêu nhau, đã giận hờn nhau như thế nào? Còn các FA, các bạn đã rắc thính và nhận thính ra sao? Dù thế nào đi chăng nữa thì các bạn cũng chắc chắn phải theo dõi chương trình Giải mã tình yêu. Bởi vì ở đây chúng tôi sẽ có rất nhiều những câu chuyện thú vị liên quan tới tình yêu đến từ chính cô gái vô cùng xinh đẹp của chúng ta. Và bên cạnh đó sẽ là những màn phản biện hết sức độc đáo và thú vị đến từ hai chàng trai là GA Nguyễn và B-Max. Nghe hai thì có vẻ là hơi bị lép vế, cho nên chúng tôi luôn luôn có một vị khách mời vô cùng điển trai và có rất nhiều những cái kinh nghiệm trong tình yêu của mình. Và ngày hôm nay chàng trai đó chính là soái ca Chin Tuấn Kiệt. Xin chào Chin. Wow, tôi không dám đứng gần chàng trai này thôi, bởi vì thì mỗi lần mà Chin xuất hiện ở bất kỳ nơi đâu thì coi như là các fan nữ là trái tim gần như tan chảy và luôn luôn gào thét khi mà nghe cái tên của Chin Tuấn Kiệt. Thế thì ngày hôm nay là không biết là ngày hôm nay đến đây thì Chin có điều gì muốn chia sẻ với tất cả quý vị ở đây cũng như là các bạn nữ xinh đẹp đang ngồi bên này cũng như là những dự án sắp tới của mình hay không? Tới đây thì đây cùng tiện hồi hộp á, đây các bạn nữ ai cũng đẹp hết thì bị run. Chứ là đây là mấy chị là đã từng làm việc. Các bạn nữ đây đã từng làm việc chung rồi với chị Trúc Vân nè, rồi chị Đàm Phương Linh, rồi chị Mi Xoa nữa cũng làm việc rất là lâu rồi. Thì chắc chị hết luôn rồi quá. Dạ. Các cũng biết nhau hết là mình không có nói gì nhiều nữa thì chia sẻ mấy dự án mới đi ha. Sắp tới thì Jin có tham gia cho một cái phim đó là Hạ Cuối Tình Đầu. Còn một phim nữa đó là phim Trường Học Bá Vương nữa nè, cũng phim điện ảnh. Và sắp tới sẽ có một cái phim ngắn do Jin tự sản xuất luôn. Wow. Lòng 2 ca khúc do mình sáng tác vào trọng. Wow, rất là nhiều dự án tuyệt vời trong năm 2018 đây. Cảm ơn Jin rất nhiều. Và xin mời bạn quay về chỗ một câu của mình và chia sẻ những câu chuyện ạ. Rồi, và ngày hôm nay chủ đề của chúng ta là một cái chủ đề rất là thú vị. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu những cách dỗ dành của bạn trai dễ khiến cho bạn gái mình nguôi giận. Thôi bây giờ trước khi mà đến câu chuyện cụ thể các bạn nữ thì hỏi các bạn nam đi. Chin có bao giờ làm cho bạn gái mình giận rồi mình phải tìm cách để xin lỗi chưa? Thực ra thì cái đó chắc cũng thường xuyên á. Tại vì giống như là đi đâu quên nói con gái là cũng giận nè. Hay là ăn không đợi ăn chung cũng giận. Có những cái nhỏ nhặt lắm sẽ dễ con gái khiến con gái giận đúng không? Thì khi mà thường vậy là mình phải xin lỗi đúng không? Mà xin lỗi bằng cách nào? Xin lỗi thì cũng có nhiều cách xin lỗi. Xin lỗi bằng lời nói, xin lỗi bằng hành động, xin lỗi bằng vật chất, xin lỗi bằng tiền bạc, xin lỗi bằng tuyệt chiêu. Wow. Nói chung là sẽ có rất là nhiều cách để mà giúp cho bạn gái mình có thể nguôi nhận sau khi mà chúng ta lỡ có một lần làm lỗi. B-Max này chắc cũng rành dữ. Em không có rành nhưng mà em gọi ngắn gọn đó là tuyệt chiêu. Tuyệt chiêu. Tuyệt chiêu sai dịu nỗi đau. Tí hỏi em sẽ chia sẻ, còn GA thì sao? Em cũng có chiêu riêng của em. Thế thì liệu rằng chiêu của cái chàng trai có chinh phục các cô gái hay không? Bây giờ hãy cùng lắng nghe những câu chuyện đến từ các cô gái của chúng ta. Bùng nổ tin nhắn lúc đêm khuya và một bó hoa khi sáng sớm. Có vẻ như là hai thái cực trái ngược nhau. Bùng một. Đâu à? Wow. Trâm hả? Rồi xin mời Trâm. Xin chào tất cả mọi người, em tên là Bích Trâm, câu chuyện này là của em. Thì cái câu chuyện này là có một ngày nọ thì bạn em á hẹn em là đi mua đồ cùng em. Nhưng mà buổi tối thì em cứ đợi hoài, trễ khoảng 2 tiếng á, nhưng mà vẫn không thấy qua. Thì sau khi đó thì em mới gọi thì anh này mới trả lời là anh chơi game, anh quên mất. Xong rồi anh cuống cuồng lên nói là chết rồi, xin lỗi em, để anh chạy qua liền. Xong em nói là thôi anh khỏi qua, em nghĩ là thôi em không đi nữa. Nhưng mà anh vẫn qua, nhưng mà em không có đi. Rồi anh về, anh gọi điện thoại em hoài nhưng mà em không có bắt máy. Tại vì đang bực muốn chết thì sao bắt máy được. Xong rồi lúc em bực, cái khuôn mặt của em như thế nào Trâm? Bực, nó cứ bực có anh. Nó cứ bực thôi, không mà hiểu rồi. Mà chỉ là bực thôi hả? Giờ không bực nên em không biết. Nhưng mà cái lúc mà em gặp người đó, lúc mà ta đứng trước mặt em, trước này em bực như thế nào? thì bực giống như Bảo hay dìm em vậy đó. Anh Bảo mỗi lần dìm hàng em lại dìm em hay bực lắm hả? Em thì bực. Thì thôi để bữa sau anh không mời em nữa. Dạ nói chung là xong rồi sau sáng hôm sau thì lúc mà cả đêm đó không nghe điện thoại á, thì sáng hôm sau thì tiện bấm chuông, xong rồi em xuống cái tự nhiên mua nguyên bó hoa
hoa hồng á. Tại em thích hoa hồng, xong rồi tặng xin lỗi năn nỉ cái kiểu thì em cũng bỏ qua, tại vì em nghĩ là chuyện này không có đáng, nhưng mà em muốn làm như vậy là để cho bạn này biết là mình không có thích cái điều này, là để bạn này đừng có làm lại như vậy á, thì mình thấy là mình không có tôn trọng mình, em không thích nên hết rồi anh Bảo ơi, hết rồi. Sao thì hôm nay em kết cũng nó ngắn quá vậy. Anh nghĩ là cái chuyện mà bạn trai mà chơi game quên người yêu của mình, cái này nhiều người bị lắm. Nhiều lắm. Thì đó như đôi lúc mà mình mình hồi đó Bi có chơi Liên Quân đó, thì thí dụ nhiều khi mà mình đang chơi cái em nó gọi thì mình đang đánh dở dang thì mình xong mình bấm tắt máy, đúng không? Tắt đó là một cách lịch sự đó, mình tắt xong cái nó gọi nữa Chứ không tắt sao bánh tiếp đúng không? đó. Nhưng mà tới lần thứ 3 thì mình sẽ bắt máy, em ơi anh đang đánh game nha, chút xíu anh gọi lại. Đó là tự nhiên là cuộc gọi cuối cùng, ít nhất cũng phải 3 ngày sau mới gọi lại được. Đúng rồi, em cũng y chang vậy. Em là em chơi cái game bắn súng á, mà sinh tồn á, là đang khúc mà gần thường là 100 người, người cuối cùng còn sống sẽ thắng. Thì còn 2 người, em vừa chuẩn bị em bắn là gọi tới là em chết queo, cái em bực quá, em kêu trời ơi đang chơi game mà, rồi xong tuần lễ sau mới nói chuyện. Hay vậy lắm. Tại sao các bạn nam là như vậy nhỉ? Tại sao lại có thể chơi game quên luôn cả người yêu của mình? Không, em không có, em chơi em vẫn nhớ luôn. Chơi nhớ là em sao? ngồi em chơi trên máy tính vậy đúng không? Thì em để FaceTime vậy nè, vừa nhìn mặt vừa nói chuyện vừa chơi game. An toàn nhất đúng không? Các bạn nữa thấy hợp lý đúng không? Em thì có cách khác. Khi là tại vì chơi game trên điện thoại thì phải chịu thôi. Em thì có cách khác, em chơi chung với bạn trai em luôn. Em chơi chung với bạn trai luôn. Có khi mà em chơi em để quên bạn trai em luôn. Là bữa đó là tụi em có hẹn là đi mua đồ, xong rồi cái em lỡ em chơi Liên Quân á, mà đang đánh xếp hạng nữa, xong rồi cái răng cái là ảnh gọi em, kêu anh đừng có gọi nữa, em sắp chết rồi, em sắp tuột hạng rồi, anh đừng có gọi em nữa. Xong rồi cái anh mới tắt, em mới đánh xong rồi hồi là anh cũng tới nhà, đứng trước cửa nhà em đó. Em đánh xong rồi hả, ok mình đi mua đồ nha. Con trai là vậy, con trai rất là nhẹ nhàng mấy chuyện đó, nhưng mà con gái là gái dễ không, dàng tại vì mà. người ta làm như vậy để lần sau lỡ ta có bị vậy ta cũng không sao. Đó không, coi như là của để dành đó. Nhưng mà anh hỏi thử, nếu mà trường hợp em là người gọi trực tiếp đi mà bạn trai em tắt vậy, mà em biết bạn trai em chơi game thì em có thấu hiểu giùm không? Này có. Tại vì người Game ta chơi thủ game đâu mà rồi. là game thủ Game nhau. thủ với nhau mà. Đời này chỉ là cho 1 trong 1 triệu người. Đó. Vậy chắc là cuộc đời game thủ chứ anh quen game thủ thôi. Không phải như vậy đâu. Thật ra là Phương nghĩ rằng là cái chuyện rằng là nếu mà bạn đang chơi game và đã quen nhau một thời gian rồi á, thì cái chuyện mà là cái sở thích của người yêu mình thì mình hiểu. Còn trong trường hợp của Trâm là đã hẹn với nhau cái giờ đó rồi mà quên, là thì có giận là đúng. Còn cái chuyện mà đang gọi mà lỡ đang bận, đang làm một cái gì đó như chơi game hay thì chuyện đó rất là bình thường. Và thậm chí là có những cái trường hợp là Phương mặc định luôn á, tức là khi mà Phương gọi cho bạn trai Phương mà nói gì đó là biết là nói chuyện được, mà chắc alo anh đang bận hả, rồi em cúp máy nha. Trời ơi, Đây có hay người ta đó Nói chung là nói chung là tôi may mắn lắm, tôi không có chơi game cho nên tôi không bao giờ rơi vào tình thế đó Trời cả. đã Bây thính giờ kìa. Đàn ông thường là có 2 chữ G mà anh không có chữ G nào luôn hả? Game and Bây giờ chơi chữ gì? hai chữ rồi. And girl. Game and girl. Chi là good game hả? Tại vì anh cũng không chơi game và anh cũng không có người yêu luôn cho nên là Tình là tình nhiều khi không mà có. Là giới thiệu sao luôn cái gì có đi nha. Ok. Làm nũng chọc cười bằng mấy câu ngớ ngẩn, nàng muốn gì thì chiều thế nấy. Câu chuyện của ai vậy? Của em. Anh chàng nào mà gan nàng muốn gì mà chiều thế nấy vậy? Xin chào mọi người. Mình là Việt Vân. Thì cái câu chuyện này là của mình. Thì cái này là một trong những cái cách mà em thấy là rất là ít người, tức là trong số những cái bạn trai đó giờ em quen á, thì cái người này là cái người mà biết cách để làm em ngu giận mau nhất. Ảnh Mau là mấy ngày em? liền luôn á anh. Liền luôn á hả? Hoặc là qua ngày hôm sau. Tại vì ảnh hiểu tính em nên là bình thường khi mà cãi nhau á, ảnh không bao giờ lớn tiếng hết. Và rất là điềm đạm. Thì xong rồi khi mà đang cãi nhau rất là dữ dội, cái im lặng vậy, rồi em là chuẩn bị sắp khóc tới nơi rồi, cái tự nhiên cái thấy ảnh lấy cái điện thoại ra, cái ảnh search, mình tưởng là ảnh search cái bài gì đó buồn lắm hay là cái gì để cho mình nghe, để cho mình ai ngờ search bài con cò bé bé. Anh bạn trai này của em là hay chọc em ở những cái rất là ngớ ngẩn, rất là không có liên quan á, anh hiểu không? Tức là gây cho mình một cái bất ngờ á để cho mình cười đó. Rồi cũng như
Thì rồi xong rồi có một hôm khác là cũng đi cái xong cũng cãi nhau luôn. Cái là anh nói là lần này anh lại sai à. Cái xong rồi em không nói gì hết, em chỉ có khóc thôi. Cái xong rồi cũng im lặng xong chở em đi đến siêu thị. Cái đổ xe siêu thị xong mà vô đó chắc là em khóc nên là em đói rồi. Thôi vô siêu thị đi, mình tìm gì đó để mình ăn. Bây giờ có hàng trái cây nè, bây giờ em thích ăn sầu riêng hay ăn chuối? Kỳ gắt nhờ. Tôi tưởng khóc là bị mất nước, thiếu nước rồi này nọ, mình phải đi uống nước chứ. Sao tự nhiên đi mời ăn sầu riêng với ăn chuối? Đi ăn trái cây. Anh hiểu không? Tức là người yêu em chọc gọi là làm em ngu giận có đợi những cái tình tiết rất là hấp dẫn và không có liên quan, nhưng mà là ảnh rất là hài hước. Đó nên là anh biết cách để là em ngu giận như là. Cuối cùng em chọn trái gì? Trời ơi, nước mắt phụ nữ đáng giá quá. Mỗi lần rơi nước mắt là mỗi lần tốn tiền à. Ở đây hai các bạn thì như thế nào? Các bạn trai? Thực ra thì câu chuyện của bạn Việt Vân này thì cũng giống em hay năn nỉ bạn gái bằng cách đó là cách mà xàm á, làm mấy trò xàm không liên quan vậy đó, nhưng mà thường là bị phản tác dụng, không bị giận gấp đôi lên không à. Thật ra là cũng tùy vào bạn gái đấy như thế nào nữa. Không, có thể gặp một số bạn. Chị nghĩ là tùy theo duyên của mỗi người đó, là em chưa đủ duyên đó. Em kém duyên á chị. Thôi bây giờ Thành chia sẻ nè, Thành nói là khác nhau như thế nào? Thì tại vì cũng có thể gặp vào những bạn gái mà dễ tính chẳng hạn. Thôi ví dụ như em, nếu mà mỗi lần giận á thì thường là bạn ấy dễ làm cho em dễ nguôi giận lắm. Đấy, nhất là trong khoảng thời gian mà đang yêu nhau. Còn nếu mà khi mà đã cảm thấy là chuẩn bị cắt cái mối quan hệ đấy là sẽ khác. Cách đơn giản lắm, chở đi ăn xong rồi đi dạo vòng vòng. Em là thích ăn vặt, thích đi dạo vòng vòng, nhưng mà tại vì em thấy sau mỗi lần đi chơi với nhau như thế thì mình sẽ tâm sự được nhiều thứ hơn, mình lại nói chuyện được nhiều thứ hơn và để hiểu nhau hơn. Nhưng mà thường ở đây các bạn nữ, mà các bạn nữ hay giận người yêu của mình là hay giận những cái việc như thế nào? Thanh Tú? Nhiều quá không biết kể cái gì nữa. Không thì mỗi người một cái thôi. Thanh Tú, em hay giận người yêu mình vì lý do gì? Thật ra thì em thích em giận à. Quá trời. Em thích thì em giận hả? Đúng rồi, giận để có người dẫn mình đi ăn sushi. Tại vì mình biết là mình thích ăn sushi, cứ mỗi lần là em kiểu em giả điên á anh, em ngồi cái đầu đó bắt đầu là em giận anh gì hả? Em giận anh gì hả? Nói không, em không nói chuyện nữa đâu, đi ăn sushi nha. Đi là em hết giận. Không có giận thì cũng không có lý do gì cũng làm được cái đó luôn. Dạ, Sao chương trình này chắc là nhiều người sẽ về Thanh Tú lắm. Con Nhã hay giận vì điều gì? Em nhớ. Hình như vậy đúng rồi. Ít khi giận lắm. Ít khi giận lắm hả? Thường thì ví dụ như mà hứa mà quên á là Nhã cực kỳ ghét. Đừng có bao giờ hứa gì hết, con hứa là Nhã nhớ dai lắm. Thì nếu mà quên thì Nhã sẽ giận. Bảo Bình nhớ dài lắm. Còn lúc Vân thì sao? Em hả? Em hay giận là nếu như hay quên những cái ngày quan trọng á anh. Em là hay có khi kiểu giả vờ giận để xem họ có quan tâm mình không. Vậy là chị giống em hai rồi đó. người mà giả bộ giận mà chịu sao nổi. Phương Linh Hả? em như thế nào? Em hay nhiều khi là do người ta không tinh tế à, nói một cái câu gì đó hay là hành động một cái gì đó mà nó hơi vô ý và vô tâm á, thì nó sẽ làm khi em giận thì em giận hay em im. Thấy em im là bầu không khí bắt đầu ngột ngạt là biết có gì sai rồi. Tự sẽ hỏi. Bởi vì là đàn ông mà thiếu tinh tế là Linh sẽ giận. Còn Trâm? Kiểu là không nghe em nói chuyện làm giận á, kiểu nói nhiều quá mệt quá nhưng mà vẫn phải nghe á, kiểu là em đã dốc hết tâm hết sức để kể cho nghe mà không nghe à, kiểu vậy anh bảo. Anh bảo như là không quan tâm đến em đúng không? Không, ý là Khá rắc rối nhỉ? nghe em nói chuyện thì không, ý là phải tập trung. não á. Rồi Misa ý em là sao Misa? Ngồi chị nghe. Thì trường hợp của Misa chắc là cũng giống với Phương Linh á, là do là cái bạn kia bà không tinh tế cho lắm, nhưng mà hồi xưa là có một cái thời gian là Misa bị bệnh rất là nặng, thì lúc đó là phải sử dụng cái gì thuốc kháng sinh, thì lúc đó là trong người mình lúc nào nó cũng nóng nảy, lúc nào cũng bực dọc. Thì lúc đó là cái khoảng thời gian chắc là trong cuộc đời hay giận dỗi vô cớ nhất, mà mỗi lần giận là nổi điên lên luôn á, chứ không phải là giận mà im lặng hay là gì hết. Thì thời gian đó là dụ như bạn kia bạn nói có một câu nhỏ xíu hay gì đó là bắt đầu cũng làm ầm lên hết rồi. Nhưng mà sau này thì cái tính đó kiềm chế bớt rồi, thuốc trong người nó cũng hết rồi cho nên là không có nổi điên nữa. Ủa người ta vô thuốc người ta có chuyện cười hết. Khoan, bây giờ đặt ra một cái trường hợp là nếu như mà bạn gái mình bệnh, mình quan tâm sắp mình mua thuốc, nhưng mua thuốc cũng sợ lắm đúng không? Không biết là bị giận lúc nào nữa. Nếu vậy đừng có mua kháng sinh thành phần nó trong đó. Cái thành phần nào trong đó hay không? Vâng, với lại chị Phương.
chị thuộc tuýp người nhạy cảm, cho nên là bất kỳ một cái gì nó nhỏ nhỏ nó sai sai là chị sẽ có một cái sự tủi thân ở trong đó. Chị hồi đó đi xem bói, người ta nói một cơn gió thổi qua chị cũng ghen nữa. Tức là chị thấy rụng rời quá. Mấy cái hôm mà trời bão bùng là chắc thôi xong rồi đó. Tức là chị rất là cái giác quan của chị nó rất là mạnh, tức là có một cái gì đó nó tín hiệu là lạ là bắt đầu chị cảm thấy không ổn rồi. Hoặc là những cái ngày quan trọng, nó cũng là một cái tác nhân là chị thường hay dễ tự ái. Bởi vì do là mình biết cái tính mình nhạy cảm, cho nên là chị thường sẽ xếp lại đó để cố gắng bỏ qua, nhưng mà bởi vì sau giờ nó cộng dồn thì nó mới thành chuyện lớn. Cái đó nguy hiểm hơn á. Em hay cãi nhau á, là mà cãi hoài á, có một chuyện á thường xuyên nhất á là ảnh hay mê bạn. Mê nhậu. Tụi nhậu cũng là tội mê bạn, mê nhậu. Mê bạn kiểu vậy mê. Trên người Tức là lúc nào cũng dành thời gian cho bạn á nhiều, và nhiều khi đi chơi với em á giống như là cảm giác là em đi giống như là đi cho có đó, xong đi tới khoảng 10 giờ cái đuổi em về nhà rồi để đi với bạn. Chuyện như vậy em rất là ghét. Ê, có cái trường hợp này không biết có nên giận hay không, là chẳng hạn như là bạn gái của mình mà hay đem đi so sánh với bạn gái người khác á. Cái đó trên tay luôn chị. Cái đó là trai gái đều giận luôn á chị. Nói chung mà đừng có so sánh với ai khác, mà đặc biệt là với người con gái khác và người con trai khác. Nhưng mà chị thấy chị cũng hay, chị cũng nhịn luôn, cười xong đợi đến chừng mà hai bạn kia chia tay á, bởi vì bạn này có người thứ ba đó, khen nữa đi anh. Rồi ghê quá, phụ nữ họ biết chờ đợi quá ha. Họ chờ đợi để mà họ được thỏa mãn cảm xúc riêng của họ. Hay quá chị Phương ơi, hỏi tay cho chị Phương đi ạ. Sau cái phỏng vấn ngắn vừa rồi thấy được rằng là gì? Đàn ông thứ nhất là cần phải có sự tinh tế, đúng không? Cần phải quan tâm tới phụ nữ nhiều hơn. Mà đôi khi là gặp những cô gái mà hay giận vu vơ, thôi mặc kệ luôn, đừng quan tâm tới nữa. Mà thà là giận xong rồi nói lý do giận mình biết mình sửa, chứ mà như có vài giận cái im luôn, không biết gì luôn á. Buồn giận đó là thể hiện sự tinh tế của mình đó, đúng không? Lúc đó em thể hiện sự im lặng là để thể hiện là em đang người đó phải có một im thái độ lặng người ta giận, hiểu không? cái thái độ là biểu hiện em đang giận, giống như xong em rồi bình thường là chuyện bị cái gì là phải cậy miệng em ra gì đó. giống nhau, hai người giống nhau đó, hợp nhau. Trời ơi, mặc đồ đôi luôn. Mình hợp nhau đến như vậy, thế nhưng không phải là yêu. Hai người này mà quen nhau cái về nhà chắc là mỗi lần giận là nhà im lặng dữ. Phăng phát. Ê, nếu mà có về chung một nhà nhớ nói anh làm hàng xóm kế bên nha. Giọng hai đứa giận hoài hoài được yên. Làm quá cũng không được, mà không làm gì cũng không xong. Xin chào mọi người, đây là suy nghĩ của Đàm Phương Linh. Em muốn giải thích cái này một chút. Em không đến nỗi vậy đâu. Thật ra là em sẽ có hai xu hướng. Một á là cái chuyện nó xảy ra xong cái giả bộ giận dở, xong rồi quề lẹ lắm, ý là làm mặt câu có kiểu, xong rồi thôi mới thấy bình thường mà đâu có giận đâu kiểu vậy. Còn hai là đỉnh điểm, chứ không bao giờ nó cân bằng được ở giữa hết. Mà cái lúc mà nổi nóng như vậy á thì em cảm thấy là lúc đó mà năn nỉ rồi nói ngọt nịnh gì á, lúc đó cái không bao giờ lọt lỗ tai được hết đó. Chẳng hạn rồi mua đồ á, kiểu em cảm thấy cái đó là chỉ để bù đắp á, để cho mình kiểu cho qua chuyện á. Thì lúc đó em càng cảm thấy khó chịu hơn, tại vì em muốn rõ ràng nói cái chuyện nó rõ ràng để giải quyết vấn đề, chứ không phải là cứ xin lỗi nhau hay là tặng quà, lấy những thứ nó đắp vô để cho nó qua chuyện. Thì em nghĩ là những cái lỗi làm như vậy thì nó sẽ có thể lặp lại hoài, và những cái chuyện giận dỗi như vậy nó sẽ không bao giờ được giải quyết. Ý là nếu như mà em giận thì cái điều em mong muốn là phải được giải quyết cái vấn đề đó ở phần gốc, chứ không phải là cái chuyện mà là tặng quà. Em thấy còn câu hay lắm, con trai nên xin lỗi, nhận lỗi trước đi. Cái đó không có nghĩa là thua, cái đó là thắng đó. Thắng trong lòng của bạn gái của mình luôn. Xong rồi hồi mình có thể nói với nhau, giải thích với nhau sau về cái đó là lỗi của ai sai. Ngay tại thời điểm đó mình xin lỗi, mình nhận lỗi đi, để cho cái chuyện đó nó êm xuống, mà mình giúp bạn gái mình hạ cái cơn giận xuống á. Nên là thôi xin lỗi đi, rồi thôi em nhận lỗi sai sao. Anh sai rồi em xin lỗi anh đi. Sao? Đàm Phương Linh phiên bản nam em nghĩ gì? Nếu mà là em á, khi mà bạn gái em giận á, là thường là em sẽ để cho 1 tiếng sau mới nói chuyện. Tại vì cái lúc đó là lửa đang cháy, em không nói gì được trơn.
Nhưng mà em không nói lỡ như người ta giận hơn thì sao? Cứ đến 1 tiếng sau tự động nguôi à. Nguôi mà vẫn còn cái kiểu mà vẫn còn lẫy lẫy á, thì đó em bắt đầu em làm trò mèo. Trò mèo. Trò mèo là từ gì ta? Ví dụ như mua vợ mèo. Ví dụ còn khoảng chừng tiếng nữa em phải về nhà. Em cứ giận đi. Còn có 1 tiếng nữa ngồi giận. Xong bắt đầu tự nhiên đưa tay. Giận nha. Lát đi ăn những bún đậu mắm tôm. Gì bún đậu mắm tôm hả? Ăn bún đậu mắm tôm. Là bạn gái em thích ăn bún đậu mắm tôm. Em cũng vậy, nó hơi có mùi xíu mà nó ngon. Ok. Mặn mà lắm. Cảm giác thú vị ha. Bi thì sao? Em thì ngược lại, thì mình đang đứng ở vị trí là đàn ông, mà đàn ông mà khi thấy phụ nữ mà mình vừa làm giận thì mình luôn muốn dỗ ngọt, mình luôn muốn em nó hiểu cho mình là đừng giận nữa. Em nó hiểu cho mình. Đừng giận giống như em nuôi. Tại vì thật sự lúc bạn gái mình giận mình cũng rất là khó chịu. Nhưng mà lúc đó lỡ như mình cũng tức quá rồi thì sao? Thì tức quá thì phải đi ra chỗ khác rồi. Chứ lúc tức đó mình không làm được gì cô ấy đâu. Thí dụ như gần đây nhất là thí dụ như em mà bị giận đi, là em đi về nhà trễ, trễ tầm 5 phút thì bị nhốt ở ngoài. Bị nhốt ở ngoài xong thì mình làm gì? Mình gõ cửa không bắt máy, gọi điện thoại cũng không bắt máy luôn, thì mình sẽ chạy ra cái bán bánh kem Toledo ở gần nhà, mình mua cái bánh kem xong mình viết xin lỗi này nọ, xong mình chụp hình mình gửi Zalo qua bên kia. Mình đầu tư vậy luôn á. Xong rồi phải nghe em, trời mình bấm nhưng mà phải nghe cái tiếng bên kia nó có báo chuông không? Tiếng không? Mình nhìn xuống cái khe cửa coi là nó có sáng đèn lên không, có ai nhìn trong đó vậy luôn á hả? 1 tiếng sau mới được vô đó. Tại vì đâu có đọc đâu. Không, nhưng mà ở đây có một cái vấn đề mà Bảo rất là muốn được lắng nghe những cái ý kiến của các bạn nữ, là khi mà một cặp đôi mà cãi nhau thì chúng ta có nhất thiết là phải giải quyết ngay thời điểm đó hay không, hay là để cho khi mà cả hai bình tĩnh nguôi giận rồi sau đó mới ngồi nói chuyện lại với nhau? Nhã đặt vô trường hợp là Nhã ha, nếu mà Nhã hồi lúc mà Nhã còn khoảng 20 mấy tuổi á, thì mỗi lần mà Nhã nổi điên lên là Nhã phải được giải quyết ngay lập tức. Ta cần nói chuyện ngay lúc này, cần phải nói chuyện và cần phải giải quyết hết tất cả mọi thứ cho nó xong xuôi hết thì mới nói chuyện vui vẻ được. Nhưng mà vào cái thời điểm hiện tại bây giờ thì mình đã chững chạc hơn, thì mình cảm thấy là không, thật ra khi đang giận nhau thì làm ơn không nói với nhau câu nào hết. Bởi vì lúc đó nói với nhau câu nào cũng thành sai hết á. Tại vì khi mình tức á thì mình sẽ không bao giờ mình nói được những cái lời tốt đẹp hết á. Kiểu vậy thì mình cố gắng mình bình tĩnh lại khoảng 1 tiếng 2 tiếng hoặc cũng có thể là 1 ngày, để sau đó mình nói chuyện thì sẽ tốt hơn. Thật ra là chị vừa có cái suy nghĩ giống Nhã mà lại vừa có chuyện không đồng ý với Nhã. Tại vì thật ra tức là ở bên cạnh bên ngoài hoặc là khi mình nhìn lại sự việc thì mình cũng là nên bình tâm lại để mà hai người cùng nói chuyện. Nhưng nếu để khía cạnh con gái trong lúc đang gây lộn về một cái vấn đề nào đó, nếu mà tự nhiên cái bạn trai của mình, thật ra đôi khi chàng trai thì suy nghĩ đơn giản là bây giờ mình đang bực muốn đi ra chỗ khác để bình tĩnh lại nói chuyện, nhưng cái tâm thế của người con gái bị tủi thân. Tức là họ đang muốn một cái gì đó, một cái sự bù đắp, một cái điều gì đó nói, có thể là một cái hành động đơn giản nào để nguôi giận mình trước khi mà giải thích chuyện đó, mà không làm mà cứ nói là mệt quá từ từ đi rồi tính, hay là giờ không nói để đi ra uống nước kiểu như vậy, thì tự nhiên cái cảm giác của bị tủi thân, bị bỏ rơi á. Và lúc đó đôi khi có thể là nếu một người con gái nào đó gọi là cố gắng để mà chờ đợi cái sự giải thích thì có thể tạm thời qua lúc đó, nhưng nếu mà chẳng hạn nóng tính hơn một chút á thì chị nghĩ là nó sẽ càng lớn chuyện hơn nữa. Nên là chị nghĩ nó chắc phải tùy hoàn cảnh rồi. Khi mà có bất kỳ một vấn đề gì xảy ra thì cả hai người, không quan trọng là trai hay gái nha, tại vì mình hay đặt mình là tôi là con gái, tôi mỏng manh, tôi yếu đuối và tôi phải được như vậy. Thì mọi người hay tự đặt cho mình một cái quyền như vậy thì vô tình lại làm cho mình bị tổn thương hơn. Tức là mình mong chờ người khác phải giải quyết cái chuyện đó giùm mình. Thì rõ ràng là mình đang đặt cái cảm xúc của mình lệ thuộc vô người khác rồi. Tại sao mình lại làm một cái chuyện như vậy trong khi mình hoàn toàn có thể quyết định được là mình có quyền giải quyết cái chuyện đó như thế nào, đúng không? Lúc Vân thấy sao? Em thấy là ngày xưa nếu mà em có quen bạn của em á, thì khi mà cãi nhau thì là em cũng hơi giống Nhã, là em luôn là muốn là giải quyết trong hôm nay, ngày mai sẽ không có chuyện gì xảy ra nữa. Không nói cũng được, ngồi đi em nói một mình em nói thôi, một em mình em nói em nói xong được đi, rồi em tự giải quyết vấn đề luôn hả? là hết giận rồi đó. Em nói xong rồi thì mới được đi. Rồi nếu mà còn cãi nữa thì đi tối học khuya hôm đó em viết tiếp tâm thư cho đọc, cho hiểu tiếp, cho thông não tiếp. Vậy là con trai chị lúc sướng quá. Chị em cũng giống chị ở cái ngồi khoản nghe đó thôi luôn à. Ngồi nghe thôi, không cần nói lại, đừng nói lại. Không cho nói lại vậy bị chưa biết là phải nói khùng đâu, không có chơi quá khùng Không cho nói á. lại, không muốn nói thì nói. Chứ lúc mà giống như là em đang nói rằng anh chuẩn bị mình đang làm nghĩ cái chuyện khác là chuyện khác. Em chưa nói xong, kiểu vậy chưa nói xong ngồi yên đó để nói đã. Rồi sau đó là rồi nói đi.
Xong anh chuẩn bị vô cái là em cái thôi em đấy, nhưng mà phải nói đúng nha. Nói một câu mà kiểu như là anh ngồi xuống đây để chị đang nói cái thôi là em tiếp tục nói tiếp. Lúc đó là chị nói một câu thôi, anh xin lỗi em là ok, thấy chưa. Rồi đó là giờ tối biết em thôi gì đó. Em là người nhỏ nhất, em thấy ý kiến của các chị như thế nào? Thật ra có hai luồng ý kiến thì em thấy cái nào cũng có hữu ích. Tính em thì rất là nóng tính nên là giải quyết ngay. Em là rẹt xong đạt đâu đó rõ ràng, còn không giải quyết thôi chia tay. Là rách luôn á. Một là rách, hai là không thường là khi mà chúng ta trẻ khi mà đòi phải giải quyết liền. Tại vì nếu mà không giải quyết liền á, mình trong người bứt rất khó chịu, không có làm được cái gì hết á. Mà em giải thích rõ hơn về cái cách này em nói. Thật sự ra là ngay cái tại thời điểm mà gây nhau á thì em muốn có một cái tín hiệu gì đó của cái người bạn nam, gọi là có quan tâm và muốn xoa dịu cái cơn khó chịu của bạn gái mình. Xong sau đó khi mà cái cơn khó chịu đó xuống rồi á thì mới bắt đầu mình nói về cái vấn đề đó. Chứ em không phải là ngay tại cái thời điểm mà mình đang đùng đó rồi chúng ta cùng nhau giải quyết vấn đề, thì em không phải kiểu đó. Ý là còn em thấy có nhiều người là ok xin lỗi nhau xong rồi bỏ qua cái vấn đề, khi mà mình muốn đem cái vấn đề đó ra để cùng nói chuyện với nhau thì bây giờ em lại đem cái vấn đề đó ra nói nữa để cùng muốn có chuyện nữa hả, kiểu vậy. Chưa chiêu em được nhiều người thích xưa mà. em cũng làm giống kiểu chị Lúc nói vậy đó, là cũng đợi cho giảm xuống nghe hết đi đó, kiểu là cho nguôi giận bớt á, xong rồi lúc mà quay lại giải quyết vấn đề cái em quên mất là vấn đề đó như thế nào luôn. Hay quá Gin ơi, hay Giỏi. Vậy là mai mốt mà em mà gây lộn em nhớ lấy máy điện thoại ra xong rồi thu âm lại đúng không? Xong về nhà em cũng phải nốt lại, phải nốt lại ý nào đó. Không, hay, thú vị. Nói chung là đây là một cái cách mà chúng ta sau những câu chuyện này chúng ta sẽ rút thêm được nhiều kinh nghiệm cho mình. Nói chung là trước khi mà giải quyết vấn đề thì hãy làm nguôi các bạn nữ trước cái đã. Chỉ cần xoa và vuốt mà chẳng chàng nào chịu nhớ. Xoa và vuốt. Xoa. Câu chuyện của ai? Dạ, câu chuyện có chữ xoa thì nó là câu chuyện của Misa. Nãy giờ mọi người cũng bàn chuyện cái câu chuyện này rất là rôm rả rồi, thì nói chung là Misa chỉ chia sẻ lại câu chuyện của mình và tóm tắt lại rằng là 70% khi mà Misa giận bạn trai thì sẽ giống như chị Lúc với lại Nhã là phải giải quyết cho bằng được. Ngày xưa là phải bắt buộc giải quyết bằng được, nói ra cho bằng được. Còn xong rồi sau đó là sẽ tự độc thoại với chị Lúc Vân. Độc thoại mà không chịu nổi nữa là tối giờ gửi một tâm thư thật dài. Vậy là ai con gái là cũng có một công thức hết. Đó, xong rồi đó là cũng ngày xưa. Xong rồi gần đây á thì mới bắt đầu là thấy rằng là mình cũng phải hiểu cho con trai. Tức là người ta cũng có những cái khó chịu. Đôi khi là câu chuyện mình bực mình mà bên kia cũng bực mình nữa. Cho nên là sau này là ráng nhịn lại một chút. Thì cái lúc đó mình nhịn bên kia thì bên kia cũng phải nhịn mình một chút. Thay vì là ngày xưa là bắt buộc phải là hai bên rõ ràng giải quyết câu chuyện này, thì bây giờ mình chỉ cần có một cái hành động gì đó để mà thấy được thiện chí từ bên kia. Thì đặc biệt là Misa rất là thích được xoa đầu và vuốt tóc. Thế mà cứ mà mình đang chuẩn bị lên cơn đi bắt đầu lồng lộn thì cứ lại vuốt tóc xoa đầu như thế này là tự dưng là giống như con mèo vậy đó, là nằm yên nhẹ nhàng luôn. Đang suy nghĩ hình như là mấy em cuốn thích vậy đó, dễ chịu lắm. Đó là một cái cảm giác khi mà mình được vuốt ve, nó không phải là bằng lời nói mà nó là những cái động chạm, thì nó sẽ làm cho mình dễ dàng nguôi giận hơn. Lúc đó mình cũng đang nhìn bên kia rồi thì cái đó là hành động mà bên kia đáp trả lại để cho mình thấy cái thiện chí. Còn như hiện tại bây giờ phải không, thì nếu mà có cãi nhau nữa thì ok, vậy mình sẽ đi chơi với bạn. Mình đang bực mình quá thôi, không cần nói nữa. Mình mọi thứ đều rất bực, cứ nhắn tin cho bạn rủ đi chơi thế là xong. Đi chơi bây giờ là khỏi xoa đầu vuốt tóc nữa luôn. Dạ. Rồi về nói không chuyện. cần xoa đầu vuốt tóc nữa hả? Bây giờ cũng cần, nhưng mà nhiều khi mà bạn nó như em nói đó là không có ai chịu nhớ và không ai chịu biết rằng là em thích cái điều đó. Thì nếu mà tao không thích nữa thôi, giờ mình tự dằn vặt cho bực mình, giờ mình nhắn tin cho bạn mình đi chơi vui đi. Đúng rồi, mình đừng có đặt để cảm xúc của mình cho người khác quyết định. Tự quyết định cho mình. Nói chung là cái sự mà động chạm thì nó cũng là một cái sự thú vị, mà giống như là mình hay coi cái bộ phim á, mà lúc mà bạn gái mà giận nổi điên lên rồi đó là làm gì, bay lại ôm chặt vô, là hết chặt cái bạn gái nó như là quýnh nè, bum ôm, cứ ôm. Em bị cắn đau lắm anh. Nhưng mà sau đó bạn chắc là thương rất là nhiều, thương hơn nhiều lắm á. Nó chưa đám ăn xôi đó. Wow, có ai giống vậy không mà sao tôi kể đồng ý quá vậy?
Tôi kể chuyện phim mà. Có ngày xưa đó là em cũng đối xử bạn trai của em vì là thời gian mà em bị nóng nảy trong người do thuốc á. Tức là bạn nó cũng lại thuốc nghe nóng nảy trong người. cái đó là do cái thuốc đó vô người nó làm cho mình cảm thấy nó khó chịu, nóng nảy trong người, bực bội. Thì cãi nhau xong la là sùm hết, xong bạn nó ăn cũng biết vậy, cái xong bạn chạy lại ôm xong mình bực quá, bạn chỉ ôm, bạn không nói gì hết, xong cắn. Đó thấy chưa? Xong đúng ngay cái tay ngay cái miệng mình để vô cắn luôn, mà lúc sau cảm thấy mà cắn cái nó dịu liền đúng không chị? Mỗi lần cắn là dịu. Nhưng mà lúc sau sẽ lại là bị bầm. Mà dịu một người thôi, còn người kia sao? Người mà bị cắn xong cái là dịu luôn á. Còn nén, mình tập nén nữa đâu. Nhưng mà sau đó thì mình sẽ chạy lại là xin lỗi bạn kia, lát khi mà mình nguôi giận thì xin lỗi. Anh có đau không? Xa thương thôi mà, xin lỗi lần sau không vậy nữa nha. Nó giận lại không. Rồi đó là cách của Minza. Thế còn câu chuyện tiếp theo là như thế nào nhé? Chỉ cần một cái ôm là đủ. Nhưng mà cái ôm này với cường độ là như thế nào mà ôm nhẹ là chắc không chịu rồi. Đây câu chuyện của ai? Ai cần một vòng tay? Của Phương. Còn chị Phương. Bây giờ ai chia sẻ nè? Đấy chị Phương. Thực ra là chị đã từng rơi vào hai cái tình trạng. Cái tình trạng đầu tiên đó là khi mà chị giận chị không nói. Đó là người bạn trai đầu tiên của chị giận chị không nói. Mỗi lần chị buồn một cái gì là mặt chị một đống vậy đó. Thì cái người bạn trai đó lại ngược lại, nghĩa là anh ấy sẽ làm cho chị khóc. Tức là khóc cho đã đi rồi nói. Tức là sau đó bất cứ một cái chuyện gì xảy ra với em phải nói. Em phải nói anh mới biết được em đang giận cái gì. Em phải nói là em biết là em cần cái gì. Tức là thành một cái hành trình thói quen như vậy luôn. Tức là nó ám chị vô chị. Về sau những cái chuyện gì xảy ra chị sẽ để đó và chị sẽ nói. Mà chị rất là gọi là dễ bị dụ. Tức là bất cứ, thậm chí là có những chuyện phải nói rất lớn luôn. Nhưng mà thật ra trong khi chị nói ra hết á, chỉ cần người đó ôm chị là tự động chuyện nguôi hết. Đó là trường hợp thứ nhất, là đang lúc gây cấn, đang muốn giải quyết cái vấn đề đó liền, đang thích giải thích liền mà người đó vẫn còn bị lỗi hoặc là chưa tìm được lý do để giải thích, chị biết chuyện đó luôn. Nhưng mà chỉ cần ôm chị là có thể là tạm thời trong lúc đó là chị sẽ không nói nữa và dứt điểm. Còn việc thứ hai đó là chị còn bị một tình trạng như vậy nữa, không biết có gọi là hiền quá hay là ngốc nghếch không, là trong mấy cơn giận đó chẳng hạn như là chị vẫn chưa thể gặp được bạn chị và chị nói được, hoặc là chị chỉ cần nhắn một cái tin nhắn nói hết những cái chuyện mà chị đã suy nghĩ ra, chị ngủ dậy giấc ngày mai chị bình thường trở lại. Dễ chịu quá chị, thật là dễ chịu. Nhiều khi em ngủ dậy cái em quên. Chị là y chang em luôn á. Em cũng vậy, em cũng giống như chị. Chịu. Là con ma Qua kết. một đêm rồi quên, ma kết mà quên hả? Tức là tự nhiên là khi mà chị ngủ dậy một cái, tức là những cái chuyện mà chị buồn hay chị giận, chị phiền não ngày hôm qua chị đã nói hết rồi à. Anh em thấy gì vậy đó, em cảm thấy là em không chịu nổi gì á, xong nói hết rồi, sáng sau ngủ dậy giống như là gọi điện đó, qua em nói gì à? Nói gì hả? Không nhớ nữa rồi. Không, thỉnh thoảng em cũng bị như vậy. Tức là mình nói đã xong rồi sáng ngủ dậy cái quên. Mà yêu lại như từ đầu á, giống như chân trắng vậy đó. Vậy là nhẹ lắm luôn. Em mốt mà mỗi lần giận chặt cho xỉu cái rồi mà mỗi lần gì chứ. Còn Nhã thì chính xác thì không phải là chỉ cần một cái ôm là đủ đâu. Và nó còn nhiều hơn nữa. Nhiều cái ôm. Có một lần đó là đối với Nhã là lời hứa quan trọng, chỉ cần quên lời hứa là Nhã sẽ giận. Thì cãi nhau nhưng mà cãi nhau trên điện thoại thôi. Và Nhã nói là anh làm như vậy thì em sẽ buồn đó. Nhắn một cái tin như vậy thôi. Nói là thôi em đừng buồn, em phải thông cảm, em phải bla bla bla. Em không nghe nữa đâu, ngày mai mình gặp nhau nói chuyện nha. Đấy, thế là ngày mai bạn ấy sắp xếp một cái lịch. Và đúng giờ đó bạn ấy xuất hiện, mở cửa xe ra, Nhã leo lên xe. Xong bạn quay ra nhìn Nhã, sao bây giờ em muốn nói chuyện gì với anh? Xong bạn Nhã nhìn ảnh, dạ thôi em gặp anh là em hết giận rồi. Ngủ một đêm vậy không, tại vì qua một vậy là đêm nhiều hơn đó. một cái ôm là Tại vì ngủ một đêm. Nhiều hơn một cái ôm là không cần ôm cái nào hết. Nhiều hơn cái ôm là không ôm cái Giờ nào. xuất hiện trước mặt thôi. Nên xong cái ảnh nói là thôi em hết giận rồi, cơ lần sau không giận anh nữa nha, anh xin lỗi em. Thế thôi, được rồi, vậy là được rồi. Coi như là con gái thì rất là hay giận vu vơ, nhưng mà đồng thời có một cái điểm lợi đó chính là cũng rất là dễ ngu giận. Đúng rồi. Và dễ quên. Thật ra chỉ dễ cần làm tha một thứ. cái gì đó là có thiện chí chút xíu thôi là sẽ bỏ qua. Các bạn nam nhớ ghi nhớ điều đó nha. Không có nghĩa là mình cứ nói đại xin lỗi đi là không được nha. Nhưng mà cái vấn đề là vẫn phải được giải quyết, chứ không phải là cứ nói đại ra câu xin lỗi để ém cái chuyện đó xuống thì nó sẽ còn tệ hơn. Điều quan trọng là cái thật lòng, cái thành tâm, Cái sự chân thành. Cái sự chân thành trong lời nói và hành động. Đó, ý kiến của các cô gái là như vậy, cô gái chàng trai. Riêng Bimax nghĩ thì mình quen bạn gái mình thì mình phải biết tính tình bạn gái mình, sở thích bạn gái mình là điều quan trọng nhất. Tại vì khi mà những lần mà bạn gái mình giận thì mình sẽ bám theo cái sở thích đó để mình làm cho người yêu của mình
bớt giận đi và mình phải cho người ta thấy được là mình phải làm nha, đừng làm cho có, mà phải làm gì đó khi em nó nhìn vô là biết là anh đã bỏ công sức ra. Thật sự mong muốn là đừng có bùng nổ hơn nữa, mọi thứ nên dịu xuống đó. Kiểu của em là khi mà giận á thì đó em sẽ để cho khoảng thời gian để cho nguôi xuống bớt. Sau đó thì em sẽ nghĩ là tất cả những cái mà bạn gái em thích cái gì, sau em sẽ dựa vào cái đó và em kiểu như em chiều bạn gái một hồi, xong rồi tới lúc mà vui vẻ bình thường bắt đầu em sẽ nói lại câu chuyện đó và em sẽ tìm cách giải quyết nó. Thì lúc đó cách giải quyết nó sẽ dễ dàng hơn là lúc mà đang gây mà nhảy vô đùng, nhưng mà phải trong ngày chứ không thể để qua ngày khác được. Để qua ngày khác người ta quên đó. Nhưng mà nhiều khi nhớ luôn sao người này người kia chứ anh. Thì thật ra là các chàng trai đừng có nghĩ rằng ngủ sau một đêm sẽ quên. Nó sẽ rơi vào hai trường phái. Một là những điều mà mình nói là chắc chắn và đúng, thì bạn gái sẽ rơi vào cái trạng là không cần nữa, không quan tâm nữa, nói như vậy là dứt điểm rồi. Kiểu như vậy á thì nó cũng khá là nguy hiểm đấy chứ. Phải đo thời gian, phải tùy chuyện đo thời gian á, chứ không phải trong chuyện nào cũng áp dụng đúng cái thời gian đó đem ra. Tự nhiên bạn gái mình giận mình xong không nói chuyện với mình, cái mình xách ba lô lên mình đi chơi ở một cái resort nào đó, sáng em sao check in em giận anh buồn quá anh đi xa rồi. Rồi sau đó là đi luôn đúng không? Đây là những chia sẻ của các bạn nam. Còn các bạn nữ, bây giờ các bạn nữ có một cái điều gì để khuyên các bạn nam hay không để tránh đi vào cái vết xe đổ làm cho bạn gái của mình giận quá lâu? Tụi em dễ chịu hỏi lắm. chi vậy? Tự nhiên hỏi có một câu hỏi có một câu không một quá trình được trả lời luôn là dễ. Bây giờ đây nói giùm cho. Nhã giải quyết vấn đề chỉ cuối cùng cần đi. thành ý thôi và một câu anh xin lỗi em là được. Là con gái sẽ tự động im lặng lại. Một câu xin lỗi và thành ý xin lỗi nữa. Với cả em nghĩ là con trai không có nên lớn tiếng với con gái khi mà cãi nhau nữa. Cái điều đó thật ra rất là khó. Nhưng mà thật sự nếu mà cãi nhau mà không có lớn tiếng, không có gọi là nói những cái lời độc địa thì em nghĩ là con gái sẽ ngu giận hơn, với lại sẽ bình tĩnh hơn. Mình được lớn tiếng nhưng mà anh không được lớn tiếng. Tôi vừa nói chung là ông tay vậy. Cảm ơn Việt Vân. Anh nghĩ là chương trình này của anh tên là giải mã tình yêu chứ không phải là làm rối tình yêu em ạ. Mình phải đưa ra một cái hướng nào đó để mình giải quyết cho nhau một cách dễ dàng hơn em nhé. Mình xin được cảm ơn các khách mời nữ rất nhiều. Và hy vọng rằng các khán giả của chúng ta sau khi nghe xong thì cũng đã có thêm được những kinh nghiệm cho mình. Và hãy nhớ rằng là khi giận rồi thì hãy nhớ là làm cho người ta nguôi giận thiệt là nhanh để mà mình yêu nhau hơn. Nhưng mà chúng ta hãy cố gắng làm sao mà giận để hiểu nhau hơn, chứ không phải là giận để rồi xa nhau. Hôm nay xin được cảm ơn Chi Tuấn Kiệt rất nhiều vì đã tham gia vào chương trình ngày hôm nay. Chào các bạn. Và các bạn thân mến, hãy đừng quên theo dõi chương trình Giải mã tình yêu vào lúc 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nhé. Và nếu như quý vị có bỏ lỡ bất kỳ tập nào thì chúng ta cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube là MCV Media cũng như là cổng thông tin Love TV. Cảm ơn quý vị và các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.